Tôi đã cứu một Hồ Tiên. Anh ấy nói sẽ thực hiện 3 điều ước của tôi. Thế là tôi ước có tiền bạc, nhan sắc và tình yêu của nam thần. Nhưng kết quả là điều ước lại thành hiện thực với Kê Muội. Còn tôi thì bị fan cuồng nhiệt của cô ta giam giữ và tra tấn đến mất. Đến khi chết tôi mới biết rằng mọi chuyện đều là âm mưu của số phận. Bởi vì nếu tôi ước điều gì thì kẻ thù của tôi sẽ được gấp đôi điều đó. Trong vòng luân hồi, tôi trọng sinh, trở lại ngày cứu Hồ Tiên ấy. Lần này tôi lại ước 3 điều ước. Chị ơi, Tiểu Nham ca ca đã lên núi một mình rồi. Chị mau đi cứu anh ấy đi, được không? Chị à, sao chị vẫn còn đứng ngẩn ra vậy? Tiểu Nham ca ca không phải là nam thần của chị sao? Chẳng lẽ chị không lo lắng cho sự an toàn của anh ấy à? Kiếp trước, vị hôn phu đưa tôi đi du lịch. Nửa đường thì anh ta và Kế Mị mất tích, khiến tôi tưởng rằng vị hôn phu đã vào rừng nguyên sinh. Có nguy hiểm, tôi mang theo tính mạng mình để cứu anh ấy. Không ngờ lại giải cứu được Hồ Tiên đang bị mắc kẹt. Lần này, tôi có thể quay đầu rời đi, không dính vào mớ rắc rối này. Nhưng nhớ lại mọi chuyện kiếp trước, tôi không cam lòng. Tôi muốn báo thù. Bây giờ tôi sẽ đi cứu anh ấy. Chị à, đây là bản đồ em xin được từ người hướng dẫn ra. Em nghe nói anh Nham ca ca đến chỗ này. Chị có thể đến đó tìm thử. Tôi nhận lấy bản đồ. Rời đi mà không ngoảnh đầu lại. Cô ta thích điều ước nhân đôi đúng không? Vậy tôi sẽ giúp cô ta toại nguyện. Có ký ức kiếp trước, tôi dễ dàng tìm được hồ ly trắng bị mắc kẹt. Chân hồ ly bị đè bởi một cây cọc gỗ lớn. Nó phát ra tiếng kêu thê lương đầy đau đớn. Nghe nói đó là cọc gỗ đào bị thiên lôi đánh xuống. Dù là Hồ Tiên cũng không thể thoát được. Tôi cố gắng bày cây cọc gỗ ra, sau đó băng bó chân bị thương của Hồ Tiên. Nguồn năng lượng của Hồ Tiên lơ lửng giữa không trung, hiện ra trước mắt tôi. Hỡi người thiện lương và có duyên, ta là Tô Đát Kỷ. Để cảm ơn người đã cứu ta, ta nguyện thực hiện 3 điều ước của người. Tôi muốn trúng xổ số 1 tỷ. Được. Bây giờ, hãy nói điều ước thứ 2 của người đi. Để tôi nghĩ xong rồi nói. Con có thể làm vậy sao? Sao lại không chứ? Điều ước là chuyện quan trọng. Sao có thể tùy tiện nói ra được? Phải suy nghĩ cẩn thận. Hơn nữa, làm sao tôi biết ngươi có thực hiện cho ta hay không? Nhớ đâu chỉ là lời dối gạt. Không được, ngươi phải nói ngay bây giờ. Nếu không, ta sẽ thu hồi điều ước của người. Người đời nói rằng hồ ly bản tính gian xảo, giỏi nhất là lừa gạt. Lời này của không sai. Trước mắt tôi đây, một con hồ ly đã thành tinh, mà lời nói dối vẫn tuôn ra dễ dàng. Nó tưởng tôi không biết bí mật đằng sau, nên cố tình gạt tôi đã cứu nó. Nó buộc phải thực hiện điều ước của tôi, trừ khi tôi không cần. Nếu không, 3 điều ước chưa hoàn thành, nó sẽ không vượt qua kiếp nạn. Phí công chịu một trận thiên lôi, vậy thì thu hồi đi, tôi không cần nữa. Vậy người mau nghĩ đi. Cứ yên tâm, ta còn sốt ruột hơn người nữa. Món nợ máu của em gái cùng cha khác mẹ với tôi cũng đến lúc phải trả rồi. Để giúp tôi hoàn thành điều ước, hồ ly chẳng biến thành một mặt dây chuyền nhỏ hình hồ ly, treo lên cổ tôi. Sáng sớm hôm sau, tôi trong bộ dạng nhếch nhác bước ra khỏi khu rừng nguyên sinh. Vừa ra khỏi lối mòn, liền bắt gặp em gái và vị hôn phu đang chờ sẵn. Chị ơi, thấy chị không sao thật là tốt quá. Em lo đến mức sắp chết rồi. Tôi gạt tay cô ta ra, cảm thấy ghê tởm. Trước mặt người khác, cô ta rất giỏi che giấu bản thân, tự tô vẽ mình thành đóa hoa bách hợp thuần khiết, vừa khiến người khác thương xót, lại khiến họ căm ghét tôi đến kẻ đứng sau tất cả. Chẳng hạn như vị hôn phu của tôi, anh ta rất tin tưởng trò hề của cô ta. Tô Huyền Huyền, thái độ này của em là sao hả? Như Yên đã lo lắng cho em cả đêm. Vậy mà em lại đối xử với cô ấy như thế. Em còn là người không? Hừ, thế còn anh? Tôi vì cứu anh mà một mình mạo hiểm vào rừng sâu. Còn anh thì ngay trước mắt tôi lại âu yếm với em gái tôi. Anh là thứ rác rưởi gì chứ? Chị ơi, em vừa bị ngã lúc nãy. Anh Nhan chỉ nắm tay em để đỡ em dậy thôi. Thật sự giữa bọn em không có gì cả. Khà khà, cô là máy đẻ trứng à? Cả ngày chỉ biết khà khà kêu cục tác. Với lại, tránh xa tôi ra một chút. Cô mở miệng nói chuyện như kiểu đã chết 3 tháng rồi ấy. Ghê tởm. Nói xong, tôi quay đầu bước đi. Tôi còn bận đi mua vé số để trúng giải lớn đây.
Tôi nào rảnh để bận tâm đến cái đôi rác rưởi đó. Theo con số mà hồ ly tiên báo mộng, tôi dùng toàn bộ tiền tiết kiệm để mua một bộ số. Tôi trúng giải đặc biệt. Giải thưởng lên đến 100 triệu, ngày nhận giải. Tôi dậy thật sớm. Sau khi trừ thuế, số tiền còn lại gần 80 triệu. Số tiền được chuyển vào tài khoản của tôi, theo từng đợt. Ra khỏi hội trường nhận giải, giống như kiếp trước. Tôi ngay lập tức bị đám đông phóng viên vây quanh. Em gái kế đã mua chuộc phóng viên để họ đến phỏng vấn. Định dùng danh nghĩa từ thiện để công kích tôi. Phóng viên lấy hỏi tôi cô Tô. Giờ đây cô giàu có chỉ sau một đêm. Xin hỏi, cô có ý định đền đáp xã hội không? Tất nhiên rồi. Tôi đã quyết định mua lại mảnh đất vừa bị bỏ đấu giá gần đây. Tại đó, tôi sẽ xây một tòa nhà. Mở nhà ăn miễn phí cho người già và lớp học miễn phí. Để người già nghèo khổ có cơm ăn, con cái của người lao động nhập cư có sách vở để học. Nghe quyết định của tôi, mọi người đều vô cùng kinh ngạc. Ai cũng khen tôi nhân hậu. Tôi cũng thông qua truyền thông nhắn nhủ đến mọi người. Tôi đã tiêu hết sạch tiền rồi, đừng ai mong gì ở tôi nữa. Về đến nhà, em gái kế lao thẳng vào tôi. Tô Huyền Huyền, cô bị sao vậy? 80 triệu mà cô đi mua một mảnh đất rác rồi sao? Sao cô không tiếp tục giả làm đóa bách hợp? Em gái kế như sắp phát điên. Mẹ kế vội xuất hiện kéo cô ta đi. Trở về phòng. Em gái kế không hề hay biết. Đầu tiên tôi làm sau khi tái sinh là lắp camera giám sát trong phòng cô ta. Tô Huyền Huyền, con tiện nhân này dám dùng 80 triệu để mua một mảnh đất rác rưởi. Chẳng phải là ném tiền qua cửa sổ sao? Đó rõ ràng là tiền của tôi. Sao cô ta dám làm thế? Sao con không bình tĩnh lại một chút đi? Nhớ cô ta ước với hồ ly để giết chúng ta thì sao? Đừng quên rằng cô ta vẫn còn 2 điều ước chưa thực hiện. Chẳng lẽ con muốn chết à? 2 lần, mẹ kế đúng là khôn ngoan hơn người. Nhưng tôi không để họ chết dễ dàng như vậy đâu. Ít nhất tôi phải để họ nếm trải nỗi khổ mà tôi đã chịu ở kiếp trước, rồi mới đưa họ đi chết. Chỉ như vậy mới đủ hả giận. Mẹ nói đúng. Bây giờ chưa thể gây sự với cô ta, con sẽ tìm cách khiến cô ta phải dùng hết 2 điều ước còn lại. May mà con tiện nhân này ngu ngốc, không biết rằng điều ước cũng có điều kiện. Cô ta giống hệt người mẹ đã mất sớm của mình, chỉ có thể làm bệ đỡ cho mẹ con chúng ta mà thôi. Vài ngày sau, đến ngày em gái kế trúng thưởng. Cô ta tặng tôi món quà lớn, tôi đương nhiên phải đáp lễ. Tôi đưa cô ta lên hát sớt, đồng thời công khai mối quan hệ giữa chúng tôi. Lập tức, báo chí vây kín em gái kế, phỏng vấn ngay trên phố. Thưa cô Lưu Như Yên, những việc làm thiện nguyện của chị gái cô, Tô Huyền Huyền, sau khi trúng số thật đáng cảm động. Xin hỏi, với giải thưởng 200 triệu của mình, cô có dự định làm từ thiện không? Các người sao không tự mà đi làm từ thiện? Tại sao lại lấy đạo đức ra ép buộc tôi? Tiền của tôi, có quyên góp hay không? Liên quan gì đến đám rác rưởi các người? Các phóng viên nhận được thái độ lạnh lùng. Bài viết phỏng vấn đương nhiên không có gì tốt đẹp. Chẳng mấy chốc em gái kế bị cộng đồng mạng công kích, bị lộ thông tin cá nhân. Những người thân từng bị cô ta quấy rầy để mượn tiền kiếp trước, giờ đây đều chuyển mục tiêu sang em gái kế. Cô ta không chịu cho bà dì họ vay tiền. Kết quả bị người ta tạt cả xô nước bẩn. Cố Nham vì bảo vệ mẹ mình mà toàn thân bốc mùi khó chịu. Nếu học theo Tô Huyền Huyền, hào phóng một chút, thì đã không ra nông nỗi này. Anh Nham, sao anh có thể nói tôi như vậy? Chẳng lẽ trong mắt anh tôi tệ hại đến thế sao? Cố Nham hoàn toàn không biết bộ mặt xấu xa của đám người đó. Một khi cho dì họ tiền, hàng loạt họ hàng khác sẽ lao đến hút máu. Đến lúc đó, họ có thể làm ra những chuyện còn tồi tệ hơn. Còn mảnh đất của tôi, hiện tại đúng là rác rưởi. Nhưng trong tương lai, nhờ sự thay đổi quy hoạch, nó sẽ lập tức trở thành vàng ròng. Đến lúc đó, tôi sẽ thu hoạch được nhiều hơn. Khi ấy, mẹ kế lại ra tay, bỏ ra 1 tỷ, lấy danh nghĩa em gái kế để lập quỹ từ thiện. Sau đó thuê công ty truyền thông quảng bá rầm rộ, xóa bỏ những ảnh hưởng tiêu cực từ dư luận. Bà ta còn thuê một đội an ninh, đuổi hết đám họ hàng đến quấy rối. Cơn sóng gió lần này nhanh chóng được mẹ kế dẹp yên. Thế nhưng, sau lần cãi nhau trước đó, giữa em gái kế và Cố Diên bắt đầu có khoảng cách. Mối quan hệ của họ xa cách một thời gian. Điều này với em gái kế, người đang nóng lòng muốn gả vào hào môn, là một đòn chí mạng. Vì vậy, cô ta tìm đến tôi, muốn lợi dụng tôi để thực hiện điều ước thứ 2. Kiếp trước, điều ước thứ 2 của tôi là khiến nam thần yêu tôi. Nếu em gái kế tha thiết muốn kết hôn như vậy, đương nhiên tôi sẽ giúp cô ta đạt được nguyện vọng.
Hồ Tiên, tôi nghĩ ra điều ước thứ hai rồi. Ngươi đừng mong ước điều gì liên quan đến việc ai đó chết bất đắc kỳ tử, hay chịu cái chết bi thảm. Ta không làm mấy chuyện sát sinh đâu. Hồ Tiên, tôi muốn lấy một người đàn ông 25 tuổi.